Thiên hạ đại thế, phân cửu tất hợp, hợp cửu tất phân. Trong dòng chảy cuồn cuộn của lịch sử Trung Hoa, thời kỳ Tam Quốc như một bức tranh rực rỡ nhưng cũng đầy máu và nước mắt. Giữa muôn vàn anh hùng hào kiệt, có một cái tên mà chỉ cần nhắc đến, người ta đã thấy hiện lên hình ảnh một bậc tiên phong đạo cốt, tay cầm quạt lông, đầu quấn khăn nhiễu, ngồi trong trướng tựa mà xoay chuyển càn khôn. Đó không ai khác chính là Gia Cát Lượng, tự Khổng Minh, người được mệnh danh là vạn đại quân sư. Vậy, tại sao giữa muôn vàn mưu sĩ, chỉ có ông được coi là biểu tượng tuyệt đối của trí tuệ và lòng trung nghĩa? Cuộc đời của người con đất Dương Đô ấy đã bắt đầu như thế nào giữa khói lửa loạn lạc của cuối thời Đông Hán? Hôm nay, trên kênh Tam Quốc Luận Chiến, chúng ta sẽ cùng lật mở những trang đầu tiên của bộ Gia Cát Lượng đại truyện để tìm hiểu về thuở thiếu thời và những nền tảng tạo nên một ngọa long tiên sinh chấn động thiên hạ. Trước khi bước vào những phân tích chuyên sâu về cuộc đời vị quân sư vĩ đại này, quý vị đừng quên nhấn like, đăng ký kênh và bật thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ kỳ nào trong loạt truyện về các anh hùng Tam Quốc nhé. Mục 1. Bối cảnh thời đại khi bầu trời Đại Hán sụp đổ. Để hiểu về một vĩ nhân, trước hết phải hiểu về thời đại đã sinh ra họ. Cuối thế kỷ thứ hai, Vương triều Đại Hán sau hơn 400 năm hưng thịnh đã bước vào giai đoạn suy tàn. Hoàng quyền mục nát, hoạn quan lũng đoạn, ngoại tích lộng hành. Nạn đói, dịch bệnh và cuộc khởi nghĩa khăn vàng đã đẩy dân chúng vào cảnh lầm than. Đây là thời đại mà, lòng người hướng về phương nào, thiên hạ sẽ thuộc về phương đó. Trong lúc các lộ chư hầu như Tào Tháo, Viên Thiệu, Tôn Kiên đang mưu đồ bá chủ, thì tại quận Lang Nha, một gia tộc danh giá họ Gia Cát đang âm thầm nuôi dưỡng những hạt giống trí tuệ. Nhưng giữa lúc loạn lạc ấy, một đứa trẻ mồ côi làm thế nào để vươn mình trở thành linh hồn của một quốc gia? Chúng ta hãy cùng nhìn lại xuất thân của ông. Mục 2. Xuất thân và những biến cố tuổi thơ. Gia Cát Lượng sinh năm 181 tại huyện Dương Đô, quận Lang Nha, nay là tỉnh Sơn Đông. Ông vốn là dòng dõi của quan tư lệ Hữu úy Gia Cát Phong thời Hán Nguyên Đế. Thân phụ ông là Gia Cát Khuê, một vị quan thanh liêm tại địa phương. Tuy nhiên, cuộc đời Khổng Minh không phải là một con đường trải đầy hoa hồng. Năm ông lên 8 tuổi, thân phụ qua đời. Không lâu sau thân mẫu cũng mất. Đứa trẻ ấy cùng các anh chị em phải nương tựa vào người chú là Gia Cát Huyền. Biến cố lớn nhất xảy ra khi Tào Tháo tàn sát dân chúng Từ Châu để trả thù cho cha mình. Tiếng khóc than ai oán của người dân quê hương đã in hằn vào tâm trí của cậu bé Lượng một nỗi căm ghét chiến tranh phi nghĩa và lòng trắc ẩn sâu sắc với nhân dân. Gia đình ông phải di cư về phương Nam, tới vùng Kinh Châu nơi lúc bấy giờ được coi là ốc đảo bình yên, dưới sự cai quản của Lưu Biểu. Chính mảnh đất Kinh Châu này đã trở thành lò luyện vĩ đại, chuẩn bị cho sự ra đời của một thiên tài chính trị. Lời bình, nhiều người tự hỏi tại sao Gia Cát Lượng sau này thà chọn một Lưu Bị tay trắng còn hơn là một Tào Tháo hùng mạnh. Câu trả lời nằm chính ở những năm tháng thiếu thời này. Sử liệu chép rằng, khi Tào Tháo đánh Từ Châu để trả thù cho cha, quân Ngụy đã tàn sát hơn hàng chục vạn dân thường, sông Tứ Thủy vì xác người mà nghẽn dòng. Cậu bé Gia Cát Lượng 12 tuổi khi ấy đã tận mắt chứng kiến cảnh quê hương bị giày xéo. Trong tư duy của Khổng Minh, Tào Tháo không chỉ là một chính trị gia đối địch, mà là biểu tượng của sự bạo ngược. Đây là lý do cốt lõi tạo nên lập trường Hán tặc bất lưỡng lập của ông sau này, một lập trường không chỉ dựa trên lòng trung thành, mà còn dựa trên đạo đức nhân sinh. Mục 3. Tầm nhìn chiến lược từ mái nhà tranh Long Trung. Ở tuổi đôi mươi, trong khi những thanh niên cùng lứa tìm cách ra làm quan để cầu vinh hiển, Gia Cát Lượng lại chọn cách ẩn cư. Tại vùng Long Trung, ông tự mình cày cấy, vui với xách đèn và kết giao với những bậc cao nhân như Tư Mã Huy, Thủy Kính Tiên Sinh, Bàng Đức Công, cùng những người bạn tâm giao như Tử Thứ, Thạch Quảng Nguyên. Ở đây, Khổng Minh không chỉ đọc sách thánh hiền, ông nghiên cứu về binh pháp, địa lý, chính trị và đặc biệt là cách quan sát thế chân vạc của thiên hạ. Trong khi mọi người chỉ thấy sự hỗn loạn, ông đã nhìn thấy quy luật của đại cuộc. Ông thường tự ví mình với Quản Trọng, Nhạc Nghị, những vị tướng tài ba thời Xuân Thu chiến quốc. Nhiều người đương thời cho đó là sự ngông cuồng, nhưng những bậc thầy như Thủy Kính lại hiểu rằng, Long Trung có ngọa long, hễ gặp nước sẽ bay lên tận trời xanh. Tại sao lại là Quản Trọng, Nhạc Nghị? Sử liệu chép rằng, Khổng Minh khi ở Long Trung thường tự ví mình với Quản Trọng và Nhạc Nghị. Lúc bấy giờ, ai nấy đều không tin, chỉ có Thôi Châu Bình và Từ Thứ là cho rằng đúng. Lời bình, tại sao không phải là Trương Lương, Trần Bình mà lại là Quản Trọng, Nhạc Nghị? Quản Trọng là biểu tượng của một nhà lập pháp, nhà cải cách kinh tế giúp nước Tề xưng bá. Nhạc Nghị là danh tướng lấy yếu đánh mạnh, giúp nước Yên suýt tiêu diệt nước Tề hùng mạnh.
Việc tự ví mình với hai nhân vật này cho thấy tham vọng của Khổng Minh không chỉ là một mưu sĩ đứng sau quân vương. Ông muốn là một tể tướng toàn năng, người thiết kế lại toàn bộ cấu trúc của một quốc gia. Ông không muốn chỉ thắng một trận đánh, ông muốn xây dựng một đế chế. Mục 4. Tại sao lại là Ngọa Long? Tại sao Gia Cát Lượng lại chọn biệt hiệu là Ngọa Long, rồng nằm? 1. Sự kiên nhẫn của kẻ trí. Rồng nằm không phải là rồng yếu, mà là con rồng đang chờ đợi thời cơ, chờ đợi một minh chủ thực sự xứng đáng với lý tưởng, hưng phục Hán Thất. 2. Sự ẩn mình chủ động. Trong nghệ thuật chính trị, người ra mặt sớm nhất thường là kẻ dễ bị tiêu diệt nhất. 3. Khổng Minh chọn cách ở trong bóng tối để quan sát cục diện thiên hạ một cách khách quan nhất. 4. Mưu đồ bá chủ từ trong tiềm thức. Việc ông nghiên cứu bản đồ thiên hạ, phân tích điểm yếu của Tào Tháo ở phương Bắc và tiềm lực của Tôn Quyền ở Giang Đông ngay khi còn ở trong túp lều tranh cho thấy, Ngọa Long chưa từng rời mắt khỏi chiến trường, dù thân đang ở chốn sơn lâm. Góc nhìn đa chiều sự thật về Ngọa Long. Trong Tam Quốc diễn nghĩa, Ngọa Long hiện ra với vẻ huyền bí. Nhưng dưới góc nhìn sử học, Ngọa Long là một thương hiệu chính trị được xây dựng cực kỳ bài bản. Hư cấu, La Quán Trung mô tả Khổng Minh như một người lánh đời, phải đợi Lưu Bị, Tam Cố Thảo Lư mới chịu ra giúp. Sự thật lịch sử, có những giả thuyết sử học, như trong Ngụy Lược, cho rằng chính Gia Cát Lượng đã chủ động tới gặp Lưu Bị trước. Tuy nhiên, dù ai gặp ai trước, điểm mấu chốt là Khổng Minh đã thực hiện chiến lược định vị giá trị bản thân. Ông tạo ra một sự khan hiếm về tri thức, khiến mình trở thành món quà quý giá nhất mà Lưu Bị phải đánh đổi bằng cả sự hạ mình mới có được. Phần bình luận chuyên sâu, diễn nghĩa và lịch sử. Nhiều người đặt câu hỏi, liệu một Gia Cát Lượng, thần cơ diệu toán, trong Tam Quốc diễn nghĩa có thực sự giống với vị quân sư trong lịch sử? Dưới góc nhìn của Tam Quốc luận chiến, chúng ta cần phân định rõ. Về hư cấu, La Quán Trung đã thần thánh hóa Khổng Minh bằng những chi tiết như cầu gió đông, dùng phép độn giáp. Điều này làm nổi bật hình tượng một bậc tuyệt trí tuệ tuyệt đỉnh, để đối trọng với tuyệt gian của Tào Tháo. Về sự thực lịch sử, Gia Cát Lượng trước hết là một nhà chính trị, nhà lập pháp và nhà ngoại giao lỗi lạc. Tài năng lớn nhất của ông không phải là phép thuật, mà là khả năng tổ chức và quản trị. Ông đã xây dựng một nước thục nhỏ bé trở thành một cường quốc có kỷ luật sắt đá, đủ sức đối đầu với một Ngụy quốc rộng lớn gấp nhiều lần. Câu hỏi đặt ra là, nếu như Gia Cát Lượng đầu quân cho Tào Tháo ngay từ đầu, liệu thiên hạ có thống nhất sớm hơn không? Thực tế, với lòng tự trọng của một kẻ sĩ và lý tưởng phò tá dòng dõi nhà Hán, Khổng Minh không bao giờ chọn kẻ mượn danh thiên tử để lệnh chư hầu. Ông chọn Lưu Bị, một người trắng tay nhưng có nhân nghĩa, vì đó là nơi duy nhất ông có thể thực hiện trọn vẹn lý tưởng của mình trên một tờ giấy trắng. Đây là phần cốt lõi của kỳ này, chúng ta hãy cùng lật lại những nút thắt mà chưa chắc các bộ phim đã nói cho quý vị biết. 1. Mâu thuẫn giữa Nho và Pháp trong con người Gia Cát. Dù Khổng Minh luôn miệng nói về nhân nghĩa, Nho gia, nhưng phong cách trị quốc của ông tại Thục sau này lại cực kỳ nghiêm khắc, Pháp gia. Tại sao lại có sự mâu thuẫn này? Thực tế, Khổng Minh đã nhìn thấy bài học từ sự sụp đổ của nhà Hán là do quá nhu nhược, kỷ cương lỏng lẻo. Vì vậy, ngay từ thời ở Long Trung, ông đã định hình một tư tưởng. Dùng lòng nhân nghĩa để thu phục lòng người, nhưng dùng pháp luật để duy trì quốc gia. Đó là tư tưởng Ngoại Nho nội Pháp, đỉnh cao của nghệ thuật chính trị Á Đông. 2. Chiến lược, gia tộc đa quốc gia. Hãy nhìn vào gia tộc Gia Cát. Anh trai Gia Cát Cẩn làm quan to ở Đông Ngô. Em họ Gia Cát Đán là đại thần ở Tào Ngụy. Bản thân Khổng Minh là linh hồn của Thục Hán. Các nhà sử học hiện đại đặt ra câu hỏi, đây có phải là một sự sắp xếp có chủ ý của gia tộc Gia Cát để đảm bảo dù bên nào thắng, dòng họ Gia Cát vẫn tồn tại? Nếu đúng như vậy, chúng ta thấy một tầm nhìn cực kỳ thực dụng và sâu sắc của tầng lớp sĩ phu thời bấy giờ. Họ không chỉ trung thành với quân vương, họ còn có trách nhiệm bảo tồn dòng giống giữa thời đại diệt vong. 3. Nếu như, một giả thuyết lịch sử, nếu Gia Cát Lượng không rời Long Trung, hay nếu ông chọn Tào Tháo? Nếu ông chọn Tào Tháo, có lẽ Tam Quốc sẽ kết thúc sớm hơn 50 năm. Nhưng lịch sử sẽ mất đi một biểu tượng của lòng trung trinh. Khổng Minh chọn Lưu Bị vì ông muốn được là kiến trúc sư trưởng duy nhất, thay vì chỉ là một trong hàng trăm mưu sĩ dưới trướng họ Tào. Đó là cái ngông của một thiên tài và cũng là sự cô độc của một người nhìn thấy trước định mệnh. Kết, chương 001 của cuộc đời Gia Cát Lượng khép lại với hình ảnh một thanh niên tuấn tú, ẩn mình giữa núi rừng nhưng chí hướng bao trùm thiên hạ. Đó là giai đoạn chuẩn bị cho một cuộc gặp gỡ định mệnh, 3 lần đến lều tranh, sẽ thay đổi dòng chảy lịch sử mãi mãi. Bài học nhân sinh, từ câu chuyện thuở thiếu thời của Khổng Minh,
chúng ta rút ra được những bài học quý giá. 1. Học cách ẩn mình để chờ thời, thành công không dành cho những kẻ nóng vội. 2. Sự tích lũy tri thức và rèn luyện bản lĩnh trong thầm lặng là tiền đề cho sự bùng nổ sau này. 3. Chọn đúng minh chủ, đúng lý tưởng, tài năng chỉ thực sự tỏa sáng khi đặt đúng chỗ. 4. Lòng trắc ẩn là gốc rễ của trí tuệ. Khổng Minh muốn bình định thiên hạ không phải vì quyền lực, mà vì muốn chấm dứt cảnh lầm than cho bách tính. Lời chào tạm biệt, cảm ơn quý vị và các bạn đã đồng hành cùng Tam Quốc luận chiến trong kỳ đầu tiên của Gia Cát Lượng Đại Truyện. Đừng quên nhấn đăng ký để đón xem nhé. Giờ thì xin chào và hẹn gặp lại trong những cuộc luận chiến tiếp theo. Một lần nữa, hãy nhấn like và chia sẻ nếu bạn yêu thích video này. Tam Quốc luận chiến nơi những trang sử sống lại.